មានសំខាន់ជាបន្តទៅទៀតចាក់ដែរថ្ងៃនេះក៏ជាថ្ងៃទី31ខែតុលាក៏ជាថ្ងៃដាច់ខែដែរចាហើយនៅថ្ងៃទី1ខែវិច្ឆិកាគឺជាថ្ងៃបើកបរិវេណសមាគមថ្មីសម្រាប់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ចាដែលត្រៀមខ្លួននៅក្នុងការចូលសិក្សាបន្តនិងបងប្អូនដែលគ្រប់អាយុនៅក្នុងការចូលសិក្សានៅក្នុងឆ្នាំថ្មីនេះតទៅម្ដងចាហើយយើងឃើញថាមេដាបិតាអាណាព្យាបាលព្រមទាំងសហគមន៍និងអាជ្ញាធរគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ទាំងអ
ការចូលរួមអប់រំដល់កូនចៅឲ្យបានល្អទាំងផ្នែកសុខភាពចំណេះដឹងនិងសិលធម៌នៃការរស់នៅដែលនេះក៏ជាការអំពាវនាវរបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាជនជាតិកម្ពុជានៅក្នុងសាលាខិតដែលផ្ញើជូនទៅដល់ជនរួមជាតិនៅក្នុងឱកាសបើកបវេសនកាលឆ្នាំសិក្សា 2014-2015 សាលាខិតក៏បានបញ្ជាក់ថានៅថ្ងៃទី 1 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2019 ខាងមុខនេះក៏ជាមានអត្ថន័យសំខាន់បំផុតសម្រាប់វិស័យអប់រ
ជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលមានប្រជាជនរស់នៅច្រើនជាងគេ សាលិខិតក៏បានបញ្ជាក់ទៀតថាការអប់រំរបស់យើងក៏ត្រូវឆ្លើយតបទៅនឹងបរិការនៃសកលភាវូបនីយកម្មទាំងនៅក្នុងតំបន់និងពិភពលោកជាពិសេសបានធ្វើឲ្យកម្ពុជាអាចធ្វើដំណើរទៅមុខជាមួយនឹងអាស៊ានតាមស្មារតីសហគមន៍តែមួយវាសនាតែមួយហើយតាមស្មារតីនេះកម្មវិធីកំណែតម្រង់នៃវិស័យអប់រំកម្ពុជាកាន់តែត្រូវបានយកចិត្តទុកដាក់និងមាន ជាគឺនឹងមានវឌ្ឍនភាពជាបន្តបន្ទាប់ចេះស្ដែងក្រសួងអប់រំនិងកំពុងអនុវត្តកែតម្រង់ស៊ីជម្រៅទៅលើការប្រឡងស្នាក់បត្រមធ្យមសិក្សាទុតិយភូមិដែលជាសារមួយនៅក្នុងការជំរុញឲ្យមានគុណភាពជំនាញថាអ្នកចេះទើបប្រឡងជាប់ សាលិខិតក៏បានអំពាវនាវឲ្យសិស្សានុសិស្សនិស្សិតនិងយុវជនយុវនារីទាំងអស់ ថាបើយើងស្រឡាញ់ខ្លួនត្រូវស្រឡាញ់ឪពុកម្ដាយនិងស្រឡាញ់អនាគតរុងរឿងគឺនៅឲ្យឆ្ងាយពីគ្រឿងញៀននិងត្រូវចេះអប់រំមិត្តភ័ក្តិអំពីគ្រោះថ្នាក់នៃការប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀននិងត្រូវនិយាយថាទេចំពោះគ្រឿងញៀនគ្រប់ប្រភេទចា៎នេះតកតងទៅនឹងថ្ងៃបើកបវេសនកម្មថ្មីដែលថាថ្ងៃស្អែកនេះក៏ជាថ្ងៃទី1នៃថ្ងៃបើកទំព័រសិក្សាថ្មីសម្រាប់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ចា៎ជាពិសេសគឺបងប្អូន
ក៏ត្រូវឲ្យមានការចូលរួមពីអាណាព្យាបាលក៏ដូចជាអ្នកពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ធ្វើយ៉ាងណាចាគឺចូលរួមអប់រំបន្ថែមក៏ដូចជាបង្រៀនបណ្ដុះបណ្ដាលទៅដល់បងប្អូនបន្ថែមតទៅទៅនឹងសិលធម៌រស់នៅការសិក្សាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជីវិតនៅក្នុងការរស់នៅឲ្យពួកគាត់យល់ដឹងកាន់តែច្បាស់បន្ថែមទៅទៀតចាពីព្រោះអី ໃນឆ្នាំ2019នេះទៀតតទៅទៅមានដូចថាបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់ក៏ដូចជាធនធានមនុស្សនៃប្រជាជនជាតិកម្ពុជាធ្វើយ៉ាងណាពង្រឹងឲ្យមានគុណភាពក៏ដូចជាមានជំនាញផ្សេងៗតទៅទៅជំនាញភាសាអង់គ្លេសជំនាញភាសាផ្សេងៗទៅទៀតដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាចូលរួមនៅក្នុងការអភិវឌ្ឍប្រជាជនជាតិកម្ពុជាយើងទាំងអស់គ្នាចា៎ហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងក្រសួងអប់រំនេះដែរដែលក្រសួងអប់រំក៏នឹងប្រកាសលទ្ធផលនៃការប្រឡងបាក់
ដែលប្អូនៗគ្រូជាសិស្សានុសិស្សដែលបានប្រឡងនៅមជ្ឈមសិក្សាទុតិយភូមិចាក់គឺសម័យលើកទី2និងប្រកាសនៅថ្ងៃនេះហើយហើយក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡានិងប្រកាសលទ្ធផលនៃការប្រឡងសញ្ញាបត្រទុតិយភូមិឬក៏បាក់ឌុបលើកទី2នេះនៅថ្ងៃនេះសម្រាប់រាជធានីភ្នំពេញនិងខេត្តកណ្ដាលហើយរាជធានីខេត្តផ្សេងៗទៀតក៏នឹងប្រកាសនៅថ្ងៃទី1ខែវិច្ឆិកា បយោងតាមគេហៅតំព័របណ្ដាញទំនាក់ទំនងសង្គម ប្រហែលជាមានការត្រៀមទីបងប្អូនដែលបានប្រឡងការពីថ្ងៃទី13នៅថ្ងៃទី14ហើយទន្ទឹងរង់ចាំតើលទ្ធផលទៅជាយ៉ាងណាចាស់មួយម្នាក់ម្នាក់គឺភ័យរៀងខ្លួនហើយមិនដឹងថាជាប់ឬក៏ធ្លាក់យ៉ាងណានោះទេចាស់ហើយដែលឡែកនៅរាជធានីខេត្តផ្សេងៗទៀត ក៏នឹងប្រកាសលទ្ធផលចាគឺនៅថ្ងៃទី1ខែតុលានៅថ្ងៃស្អែកនេះនៅវេលាម៉ោងប្រមាណចាសសំទោស
ចាហើយយើងឃើញថាបើតាមរលេខាធិការក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនក៏បានអះអាងថាស្ពានជ្រោយចង្វាទី2មុននឹងបើកឲ្យប្រើប្រាស់នៅថ្ងៃទី1ខែវិច្ឆិកានេះចាហើយយើងឃើញថាបើតាមរលេខាធិការក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនក៏បានអះអាងថាស្ពានជ្រោយចង្វាទី2ដែលចំណាយថវិកាអស់20%ចុះ5លានដុល្លារសហរដ្ឋអាមេរិកជាឥណទានហិរញ្ញប្បទានពីប្រទេសចិនសាំងសង់ដោយក្រុមហ៊ុនសាជីវកម្មស្ពានថ្នល់របស់ប្រទេសចិននិងដាក់ឲ្យដំណើរការន
Car to a tiny. Good, I prapraner, John Ton Tom, no children from Bone Crew, not by Benchia, pick on a peep, may spin, monarch bag, I praprachi plucker, not hate the moik high with your car company. Happy Tibon on took Madapra did or Bognon some pear prakai, dine and Joe McDonald, not hate the pram, tip, and moin, not hate the pram peak, high with your car company, not by Joyce, some roger I jaw, the dog bump on the chuparot, mock be cropped the dunk of my taught it hair, car, bug, dry jaw, not hate the moik high with your car, good, and bug, dry jaw, cheap plucker, a whole time at dog. How spiritual in Gratti Pini, good and twirl, jar, lacana, agatu, Jaku, peak and car, duck and leg, re as spiritual in Gram with the peep, Campuchi, Japon, twirl, jar, pee, two can let the can card wing. Combrong sang sang spiritual in Gratti Peach, long cart the lisa, mean provine, more pond peer, I hocks up mad, good is spin plow, tee pee, but top pee, spin plow, pramni wong, neck matnal. Chahai to spin trojan bath money, got you to spin the mim provides rob, prampiroi, dap prambun mat, nung chai chan chip by night, goo spin me, spin sang sang look day, nung try can leg, nung try can card some rap top chop, no me spin, turn it null. Spin me, mim provides rob, pramroi size of prambun mat, mim prampralla. Could long dial stud no prolock and da, jacu spin. Jumpoker long, let's turn no, prolock and dial spin, mean compote that might be take duck, dial compote pot, no mean but down, cows up might. Spin the crown in Jamaica, how we can, or take tea her and put in the bar of tapping band, they sat in a rod the gym that gen, no tabby can, but they peer a body of tapping bar Campuchia, some rap that's right, no papa poor, how you got band jab down the sang song, Jacuca, pit native peak, have a check catch and be pond that moy. Crown at the pier about some day. I came on hands, snap a lady Johan sign, the Euratman tray, nay, pretend Jack Campuchia. Spin trading Vati Pini, thread will be tea top chop, two spin, Jamaican da, carpet heady, bramboon, chime is a chanam, people on the boon, crown at Jacku Adam Tram Utak, Rotman Trey, Crosson Saturnaka, Nunkle Chin June. Chadwick Snake, Rico Chicham Night, Moy, Nunkle Cast, and Roger, I Chalk, or Can Tang is through the tip, the Sand Tank along Mok, Jacku, Jumnoy Spin, Trojan Van, a Plow Chit, Lepramoy, Annie, Kumin Kako, Stem, and then out the Mir Pit, Bon Chit, Madame Madonna, Chadwick Sand Tank, Bomb on the Chipperot, Coop, Quad. The clock was some rock chain, a period is named from Point, the can sock of Nar, Pantana, Capiti, one umtook living below, Jacku, quart some rock pee, but that had more country than any from Penguin. But I let you near Mart at Taunton and beside Cast Bouncing Hotchum, Milk and Dog, some rock oil, Banda Cromhon, Grochip and Abotate and on, the Lopo Blue, Utah, Minka Haha, Trong, Makan Campji, Young Nad, and May. ហើយវិស័យទេសចរដែលជាសហការភូមិផ្សាយមួយនេះទាក់ទាញក៏ដូចជាការស្រូបនឹងចំនួនភ្ញៀវទេសចរអន្តរជាតិហ្នឹងមកកំសាន្តយ៉ាងច្រើននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដែលឥឡូវនេះគឺថាក្រុមហ៊ុនអាកាសចរ ដែលអាស៊ីនេះគឺជាក្រុមហ៊ុនកាសចរដែលមានប្រកបានប្រកាសឲ្យថាក្រុមហ៊ុនក៏បានបន្ថែមនឹងជើងហោះហើររបស់ខ្លួនបីជើងក្នុងមួយថ្ងៃតែម្ដងពីសៀមរាបកម្ពុជាឈ្មោះទៅកាន់ទីក្រុងបាងកកនៃប្រទេសថៃនៅក្នុងឆ្នាំ2014នេះដែលក្រុមហ៊ុនមួយនេះក៏បានបង្កើនជើងហោះហើររបស់ខ្លួនពីសៀមរាបទៅបាងកកពីបាងកកមកសៀមរាបនោះហើយចំពោះតម្លៃសម្រាប់ជើងហោះហើរបន្ថែមនេះក៏មានលក់នៅក្នុងតាមរយៈ website ឯបាននៅថាតាមគេហទំព័របាទគឺថាnou.www.airaz.com បាទចាប់ពីថ្ងៃទី 21 ខែតុលាឆ្នាំ 2014 នេះតទៅអញ្ចឹងងាយស្រួលមែនតើបាទប្រិមិត្តអាចទំនាក់ទំនងការទិញសបុតទិញអីគឺតាមប្រព័ន្ធអនឡាញតែម្ដងនេះជារឿងមួយដែលសំខាន់តែមែនតើសម្រាប់នៃការហោះហើរបាទការហោះហើរប្រព័ន្ធហោះហើរនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើង ឥឡូវយើងងាកមកក្រុមជំនាញខាងខ្មែរបាទក្រុមជំនាញខ្មែរខាងបច្ចេកវិទ្យាកុំព្យូទ័រវិញក៏មានការប្រជុំគ្នាបាទការប្រជុំគ្នាពិភាក្សាបច្ចេកវិទ្យាពុម្ពអក្សរ OCR OCR តានេះតកតងឲ្យខ្លះទៅដែល OCR ហ្នឹងគឺគេថា op op
optical ba optical ba ni kư chi osor kat ba dae tiak tong te nang krom ka ngie bchai ktis ni dae krom nea chumnei khmai khang bchai vichea computer nang ba pramop dom khnie ne knong sika sala muoy dae vipheasa ba ampi ka srau chreu bchai vichea pom osor khmai ne knong computer ba dae krom nea chumnei chi chran nea nang mok pi chran sthaban do chi vichea sthan putsana bandit vichea sthan bau tu liei Salatino, Nung Sataban, Chiran, Ban, Promop Dom Knippi Pisa, and P, Damnaka, Nay Pisak, Mine, the Knob upon computer, Chip Seku, Cast Right Hill, the Lover Jack of Vichia, Optical, Character, Ori, Gognition, Dai Yung Hakata OCO, Dai Bomblain, Bomblain, a Roop, a Pip, and P, Mitica at about scan, Tauchia. Tu a saw that K A K some rule band diamond jump back V a saw thing all along wing. Bạn ấy cứ chỉ riêng đại sầm khăn đầm hèn tên đại dương khởi thà còn tới đại dương đăng thà tập hệ thà PTS nè bà khởi thà chỉ chỉ so mũi đại bàn đồng ngọc và so thà bà thà bà theo chỉ rụp hiệp với nhau nè còn bạn ta lấy nước cứ thà cầm chìm đi bà dương có cùng phong ta bỏ một đồng kia ri ro có đôi chỉ thôi vậy nè bỏ lạnh rụp hiệp có đôi chỉ ắt bọt đại cái thà mít cà ắt bọt đại scan đại từng đo nóng hay bàn để thà so để thua đại dương cài mình cá đó nè ắt rùa rùa vừa cũng tới chứ so là rùa rùa vừa với ai cài dùng rùa bán đó mình chăm bách vì so nó làm bình bàn này bàn chứng chỉ đứng sưu là mình tên đi và tam tại cầm xa để bàn chạy chân ai không nút cứ và tam cầm mình chạy đấy rồi bọn này trên lại chúng mình nè vì chỉ sản bảo thủy lý cứ lục hình bị sẵn lục bàn lôi làng prap xa bọn biến thà sản phẩm khăn cứ sản phẩm khăn đấy bộ trai phía ococ ni tạm đo hay sự khảo sát lại những cơ bản rất trong phương không còn một bên bàn bằng cao chụp crom để chấm liên hao cho hạt lịch khá ở từ lời sự đây và ca rùm đại thà phụ kế pi tháp bàn cổ khốc nia nâng giả cạc nia căn tài sản là muốn làm bởi chạy đầm lê chấm nét đắng và sao chưa được viên kia được kia không cùng nó áp bị vọt sai ní ói căn đáy lươn được hạt tầm nó mà ní so với chạy khương tha con khám ai là bỏ dưỡng thông thiên là bỏ khám ai dưỡng tư miên chạy và nhu đăng chạy đăng chấm liên tay mà đó và mình thà tại con chấm lê chấm liên nâng khăn thờ lơ khám bỏ phó ai thi ní ở lưu tha con khám ai dưỡng cư miên ca đi chấm đoán khăn tầm tên và cứ thà chết vô một cái này vẫn đất vừa chưa rụt tóc ta rồi vừa quay tới chưa rừng chưa game chưa sẽ cứ thà cả làng tràn và đau xanh là đại cồn không ai thèm đâu từ lời bà bọn IT này bà à lấy cái cái môn nâng sầm rạ đâu vẽ đi dương sông chụp nghiệp chun tiện tôn thần nâng cây la đấy đại cứ thà nùng bình cáo nâng bi khả mệnh bình dòng bà nùng bình cáo cứ thà khang cây la bảo toàn không ai dưỡng cho mỗi những cái là bảo toàn rồi bảo hàng Việt Nam cứ bán trim luôn rồi chỉ sản thôi mà sản phẩm cà bạc cuốn được trong ngày sọt này tạm đó là chỉ bớt cả mối để bán cả lá nước nóng tức đây này từ Việt Nam đại chỉ bớt cả cái hai thà tôi cho ta making mekong bà tôi cho ta mekong club championship bà ní đại chỉ cà bạc cuốn lá nước nóng tức đây này từ Việt Nam tại sản xuất sản phẩm miền cà bạc tham sâu mình cứ bàn mình chia hỏi bàn ở sân thạc kia ở Mira Kết Bình Dông này bởi Việt Nam nó có miền thà quay quay trình bình hoa báo bình tay là có một chùm nướng miền càng nơi bình tọc bì phía cạnh lên những cư ao chùm nướng chuyện riêng lên luôn và còn miền nơi hoặc lạc đài còn tại cựu bằng vật club bình độc ác chí nó bàn bạp xa rộp bọn miền thạc club rộp bọn lộ nó bàn trình rủi rõ hào chùm nạp cao bạc cuốt ngày ni còn bình tay quay đài bị bạc xùm nạp club cứ kì là có buôn rút tương tê tử lọc mẫu lên áo chùm nướng chuyện Việt Nam đã bàn to thà ní tụ bay chì dàng nạc ở đó có cao bạc cuốt nơi ngày ni có chìm chỉ cao bạc cuốt đó là mọi ní hàng Việt Nam kì lợi làng chẳng á nè áo chương ai lít cầm phu Việt Nam bình đông ác chí đã miền hạt xin em thà Liverpool Việt Nam chụp Phnom Penh cơ đó chương ai lít cầm phu Campuchia dưới nơi thay thì xam sổ mưa khai tổ lá ní nơi vì lưu mong bà bày dục ní tạm đòn chẳng mong bày dục ní cơ thạc bộ phô nè xin hạ bà sai kì lá bà tuọc cứ nứng bán tốt xin hạ tạm đòn được chọn tụ tụ bà dưới ngay cả bà cuộn ní cơ thá bà club nà mùa chán trấu từ lên dốc lệnh bấy nẹ chí nhá dốc lệnh mùi bà ấy lúc xam xam ở vườn Europa cụ bằng vật Phnom Penh cơ đó nó ปรับឲ្យដឹងដែរថាបានអត់ទាំងកម្លាំងកាយកម្លាំងចិត្តហើយក្នុងពេញក្រោនមានកលាករ5នាក់ទើបតែត្រឡប់មកពីលេងឲ្យជំនួយជាតិនិងពីអ្នកទៀតថ្មីដែលមកលេងឲ្យក្រុមការពិសាបណាមុនឲ្យសែមនោះក៏បានបន្តថាការប្រកួតនេះនឹងមិនងាយស្រួលទេតែលោកសង្ឃឹមថាអ្វីអាចទៅរកទៅលើទីលានបាល់ទាត់ពេលខ្លះក្រុមមួយដែលគេមិនគិតថាគេគិតថាខ្សោយអាចឈ្នះការប្រកួតក៏មានដែរតែលោកបានបន្តថាការប្រកួតនេះ
was mặt kiếp club the ballo, chim môn club the clung the bang. But the light, a chung I lau hong an at a pern, a chung I sa pip mijan ma, ayaya vadi, call ban three mural high dies, and rap chuk near the tiny William Mong, a pram and hit top on that. But some to be tack up a coat knee and mean cap side tall time, the yak and chop, through two, for a mean beating me, but time for chop to two unit time dog. Chang, play my dinner, I don't jump to the tossan, mong pram, no mong by you. លងងាយមកប្រាំងាយនឹងមកបបាយប់បាទមានពីប្រកួតតែម្ដងបាទចាអរគុណលោកអ្នកនាងជាទីគោរពនឹងជាទីមេត្រីនៅក្នុងវគ្គនេះពីកម្មវិធីក្រសួងអនុញ្ញាតជួបម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីមួយផ្លែសិនចាជួបគ្នានៅក្នុងវគ្គទី3នៅព័ត៌មានជាច្រើនទៀតនិងព័ត៌មានសន្តិសុខសង្គមបាទ